tất cả các em học sinh. Hôm nay chúng ta sẽ làm tiếp cái đề thi môn vật lý trung học phổ thông năm 2022-2023 nha các em. Hôm bữa mình làm tới từ câu 1 cho đến câu 30 rồi. Hôm nay mình sẽ làm từ câu 31 cho đến câu 40. Câu 31. Đặt điện áp xoay chiều có cường độ hiệu dụng 120V và tần số không đổi vào hai đầu đoạn mạch mắc nối tiếp gồm điện trở, cuộn cảm thùng và tụ điện có điện dung C thay đổi được. Khi C bằng C0 hoặc C bằng C0/3 thì điện áp hiệu dụng giữa hai đầu điện trở có giá trị bằng nhau và bằng 60 căn 3V. Khi C bằng C0/3 thì điện áp hiệu dụng giữa hai đầu cuộn cảm là. Các đáp án ở dưới đây các em. Từ câu 31 cho đến câu 50 là đa số là những câu khó đó, những câu hơi khó, rất khó. Thì cái câu 31 này ta có thể làm nhiều phương pháp, nhưng mà nếu mà làm dễ hiểu hơn thì ta làm về phương pháp hình học thì nó dễ hiểu hơn các em ạ. Cho nên ta đi làm bằng phương pháp hình học. Thì đối với cái bài đây á, thì mình thấy này, khi C bằng C0 thì có nghĩa là ZC là bằng ZC0. Khi C bằng C0/3 vì ZC là bằng 1/omega C, nó tỷ lệ nghịch, cho nên khi C bằng C0/3 thì ZC của mình bây giờ nó sẽ bằng là 3 lần ZC0 đó. Và khi C bằng C0/5 thì ZC của mình nó bằng 5 lần ZC0 rồi. Và có một điều nữa là như này, mà để ý những con số này, con số 120 này, số 60 căn 3, 60 căn 3 chính là bằng căn 3 chia 2 của 120. Căn 3 chia 2, 660, 120 chia 20 là ra 60. Đó, mà thì mình nhìn vô cái hình đây. Thì mình nhìn vô đây mình sẽ thấy nè. Đây là người ta cho 120, đây là U này, U là 120. 120V. Cái U ở dưới này nó cũng là 120V. Mà cái UR đây người ta cho là đây là UR đúng không? UR này, UR ta cho là bằng 60 căn 3. Cái đường cao đây là bằng cạnh nhân căn 3 chia 2. Cho nên cái tam giác này là tam giác đều. Mà đây là mình có này, ZC khi C bằng C0 là thầy gọi lúc này là thầy gọi là ZC1. Còn khi này thì ta gọi đây là ZC2. Khi đây ta gọi là ZC3. Thì từ đây đến đây là ZC1 nè. ZC1. Từ đây cũng là ZC1. Từ đây cho đến đây là 2ZC1. Rồi bây giờ mình mới làm mình làm tiếp. Thì mình sẽ có gì đây? Vì tam giác đều cho nên cái phải chỗ này là bằng, đây là U nha, UC1 nha, UC1 này là bằng, từ đây là 120, đây 120, đây 120, đây 120, UC1 là bằng 60V. Đây cũng 60V luôn. Còn cái Z thì khác nè. Thì cái UC1 này sẽ bằng UZL trừ đi UC1. UL này trừ UC1 là bằng 60. Còn khi mà ZC2 nè nó bằng 3, nó bằng 3 ZC1. Đây ZC1 là 1 ô này, ZC2 bằng 3 ô này. Tại vì cho đây nè, cho C bằng C0/3 này. Cho nên chỗ đây là mình sẽ có là 3 ZC1 trừ đi ZCL là nó còn lại cái đoạn này là nó bằng 60. 3 UC1 trừ đi UL, 3 UC1 này trừ đi UL này là bằng, cũng bằng 60 luôn. Như vậy mình giải cái hệ này ra thì mình sẽ được UC1 của mình là bằng 60V, UL của mình sẽ bằng 120V. Bấm 151 nha em, cũng không thể tính nhẩm nè. UL 120 này, 120 trừ 60 ra 60 nè. 3 UC1 là 180 nè, 180 trừ 60. UL mình là 120, 3 UC1 là 180 nè, trừ đi 120 là ra 60 nè. Như vậy UC1 mình là 60, UL mình là 120.
thì ZL mình cũng là Z gấp đôi cái ZC1 luôn. Rồi bây giờ mình thấy là họ hỏi là khi C bằng C0 chia 5 thì hiệu điện áp hiệu dụng giữa hai đầu cuộn cảm là bao nhiêu? Khi C bằng C0 chia 5 tức là khi đó ZC này nó bằng 5 lần ZC0, tức là ZC1 á, 5 lần ZC0 này tức là bằng 5 lần ZC1. Thì khi đây nó 5 lần này 1 2 3 4 5 này, tức là thầy cho đây là ZC3 khi C bằng C0 chia 5. Đó, tức là ZC3 này nó bằng 5 lần ZC1. Thì hỏi hiệu điện thế hiệu dụng đó, điện áp hiệu dụng giữa hai đầu cuộn cảm là bao nhiêu? Thì khi đó cái U của mình nó vẫn là 120 độ 220V, thấy chưa? Thì bây giờ mình mới vẽ vô nè. Thì mình thấy cái đoạn đây này, đoạn từ đây là 2 ZC1, đúng không? 2 ZC1 thì cái cạnh này á, cái R này nó sẽ bằng nè, nó sẽ bằng cạnh căn 3 chia 2. 2 ZC1 2 ZC1 nhân cho căn 3 chia 2, căn 3 2 với 2 để bỏ đi, như vậy cạnh này sẽ bằng là căn 3 ZC1. Đó. Rồi khi mà ZC3 thì đây đến đây gọi là UL, đây đến đây gọi là UC3, thì ta cộng lại thì mình thấy C3 này mình trừ cho cái lời UL này là trừ đi 2 vô U này, trừ đi 2 U là nó nằm ngay đây. Thì khi đó cái U mình đúng ra là vẽ cái biểu đồ khác nha, mà mình vẽ ở đây cho nó tiện chứ đúng là vẽ cái đồ khác. Thì khi đó cái U mình này á nó vẫn là 120 thôi. Bây giờ mình đừng nghĩ tới cái hình này nữa, bây giờ mình nghĩ hình mới nè. U mình đây vẫn là 120 nè, chứ đừng có nhìn vô đây thấy cái này sao nó dài hơn mà vẫn 120, tức là mình vẽ cái dẫn đồ khác nha. Rồi bây giờ mình mới tính cái góc này, cái góc alpha này, mình có tan alpha là sẽ bằng đối chia cho kỳ. Đối của mình đây là 1 2 3 này, 1 2 3 ZC1 này, 3 ZC1 chia cho kỳ đây là căn 3 ZC1. ZC1 tôi gạch, còn lại 3 trên căn 3 là bằng căn 3. Căn 3 có nghĩa là alpha này bằng 60 độ. Rồi alpha bằng 60 độ rồi thì bây giờ mình muốn tính cái cạnh đối này nè. Cái cạnh đối này là với 3 U mà ZL mình là 2 U, có nghĩa là cái cạnh đối này sẽ là bằng 3/2 ZL. Bây giờ mình quay qua lại mình tính tan nè, tính sin lấy đối chữ huyền, sin alpha. Đối của mình đây là 3, đây là 3/2 của ZL này, 3/2 của ZL chia cho huyền của mình đây là 120V. Không, cái này là UL nha, UL rồi. Mà sin alpha, sin của 60 độ thì bằng sin của 60 độ thì sẽ bằng căn 3 chia 2, cos của 60 độ thì bằng 1/2. Như vậy chỗ này là bằng căn 3 chia 2. Đúng không? Rồi. Như vậy UL của mình sẽ bằng lấy căn 3 nè chia 2 này nhân cho 120 nè chia cho 3/2. 22 này bỏ, 120 chia 3 được 40 đưa ra nhân căn 3 nữa là bằng 40 căn 3V. Như vậy câu số 31 của mình là UL bằng 40 căn 3V, là câu B, 31B. 31B nha các em. Như vậy mình làm cái toán mà mình làm trong cái hình học này nó rất là gọn, chứ mà còn mà nếu mà làm ra công thức thì các em nhìn vô rối mù luôn á, rất là khó. Thầy đây mình làm ra bằng công thức là thầy cũng thua luôn á, mà nhìn trong cái hình học này thì làm được. Thì công thức thì nó làm vẫn được nhưng mà rất tốn thời gian. Ta sang câu số 32. Đặt một điện áp xoay chiều vào hai đầu đoạn mạch gồm tụ điện có điện dung C bằng 1/5 mF, mắc nối tiếp với điện trở R bằng 50 ohm. Hình bên là đồ thị biểu diễn sự phụ thuộc của cường độ dòng điện Y trong đoạn mạch theo thời gian T.
Biểu thức điện áp giữa hai đầu động mạch theo thời gian t tính bằng giây là, như vậy nó có 4 đáp án này các em. Thì đối với cái bài đây mình sẽ có những cái dữ liệu như thế này. Mình sẽ có omega trước em. Omega này, trước tiên mình thấy chu kỳ của nó nè. Chu kỳ là mình đi từ, mình có thể đi từ đây hoặc từ đây, hoặc nếu mình dời qua đây thì chỗ này nó phải lên đây, từ đây cho đến đây, đúng không? Đó, còn nếu như mình dời lên đây thì nó phải nằm ở đâu? Ở đâu chỗ đây nè, hoặc là nó nằm ở đây thì nó, đây thì lên đây thì mình nó nằm đây thì nó phải nằm đâu đây nè. Đó, nói chung là cái chu kỳ của mình sẽ từ cái đỉnh này cho tới cái đỉnh này là chu kỳ, đúng không? Mà từ cái đỉnh này cho đến cái đỉnh này mình coi thử mấy ô đây, 1 2 3 4 5 6 ô, đúng không? 6 ô nè, mà 3 ô là 10, như vậy 6 ô là 20, đúng không? Đây nè, 6 ô là 20, 1 2 3 3 ô là 10, 4 5 6 là 20 nè. Vậy từ đây đến đây là 1 2 3 4 5 6. Như vậy là chu kỳ của mình là T là bằng, mình nhớ là đây là micromet, nên T của mình là bằng 20, quên 20 mili giây, bằng 20 nhân 10 mũ trừ 3 giây. Đó là bằng 2 nhân 10 mũ trừ 2 là bằng 0,02 giây á. Rồi omega là sẽ bằng 2pi chia t, sẽ bằng 2pi chia cho 0,02 thì nó sẽ bằng bao nhiêu các em? Là nó ra được, chia đây xuống là ra 100 pi, 100 pi radian trên giây. Rồi từ có cái t xong mình mới tính có c nè, có omega nè, mình sẽ tính zc. zc sẽ bằng 1 trên omega c, sẽ bằng 1 trên 100 pi nhân cho 1 trên 5 pi, pi với pi gạch 100, 1 omega nhân c. Ở đây mình phải nhân cho, tại milifarad cho nên mình phải nhân cho 10 mũ trừ 3 nữa các em, 10 mũ trừ 3 nữa. Đó, 10 mũ trừ 3 nè, nhân vào đây nè thành là còn là 10 mũ trừ 1 nè, 10 mũ trừ 1 đó lên là 10 nè, 10 nhân 5 là ra 50 nè, như vậy ra 50 ohm nè. Đó, rồi R của mình cũng bằng 50 ohm. Rồi bây giờ mình có omega là 100 pi rồi, 100 pi thì mình nhìn vào cái đáp án đây mình thấy đây 120 pi, đây 100 pi làm lấy nè, đây 100 pi thì được nè, đây 120 mình loại này, mình loại A và D đi, đúng không? Rồi thì đối với cái biểu đồ này á thì mình biết được y của mình là gì. Y của mình có biên độ là 2 nè, y nhỏ các em, y nhỏ này bằng 2 nè, cos nè 100 pi t nè. Ở đây á là mình trừ pi trên 3 hoặc là cộng pi trên 3 đều được em, trừ pi trên 3 hoặc cộng pi trên 3 đều được, bởi vì cos của pi trên 3 thì cũng bằng 1/2, mà cos của trừ pi trên 3 thì cũng bằng 1/2, thì mình nhân cho 2 thì ra số 1 đây. Đó, nhưng mà nhưng mà tí nữa mình tính ra thì nó sẽ ra cái đáp án này nè. Nếu mà pi trên 3 thì tí nữa sẽ ra cái đáp án này. Mà đáp án này thì mình không có chọn được, cho nên mình phải chọn đây là trừ pi chia 3 nha. Chúng ta các em phải làm hai trường hợp đó. Rồi chỗ này là ampere, thì mình suy ra được U của mình là gì? U của mình là, đây là Y nè, vì đây là UC, UC và R đây.
mà ZC này là bằng 50 ohm, R đây cũng bằng 50 ohm, cho nên đây mình lấy tan lấy đối, tan và lấy đối chia kề alpha nè, tan alpha là bằng 50 chia 50 là bằng, suy ra tan alpha là bằng 1, suy ra alpha là bằng vi chia 4. Mình thấy y đây và u đây, u thì chậm pha hơn vi chia 4, cho nên mình phải trừ u, là mình lấy y mình trừ nha. Rồi u là mình sẽ lấy y mình trừ. Rồi như vậy u mình lấy y mình trừ thì mình thấy nè, mình thấy hai cái đáp án của mình ở đây là u của mình sẽ là 100 căn 2 cos 100 pi t trừ pi trên 3, mà u của mình thì đây là pha của phi của y, u của mình thì chậm pha hơn y là góc pi chia 4, cho nên mình trừ trên pi chia 4 nữa. Như vậy nó sẽ bằng 100 căn 2 100 pi t, cho nên mình quy đồng lên là 4, quy đồng lên là 3, trừ 4 trừ 3 là trừ 7, 4 3 12. Đó, như vậy đáp án của mình là đáp án C. Như vậy câu 32C, suy ra 32C. Còn nếu như hồi nãy á, mình làm đây cộng á, mình làm đây dấu cộng thì mình trừ pi trên 4 này nữa thì sẽ ra là cộng pi trên 12 thì ra đáp án A. Mà đáp án A thì lại là 120 pi t, 120 pi, mà trong khi mình tính là chỉ có 100 pi thôi mà, cho nên đâu được. Nhớ là chỗ này là cos cộng pi trên 3 hoặc trừ pi trên 3 đều được, bởi vì cos nó như nhau. Rồi ta sang câu số 33. Một mạch dao động LC lý tưởng gồm cuộn cảm thùng có độ tự cảm là 2 mH và tụ điện có điện dung 5 microfarad. Trong mạch đang có dao động điện từ tự do với cường độ dòng điện cực đại là 10 mA. Mốc thời gian là lúc cường độ dòng điện trong mạch có giá trị 10 mA. Tại thời điểm T bằng pi trên 40 mJ thì điện tích của tụ điện là. Thì cái bài đây á, thì mình có các thứ như sau em. Thì đối với câu 33 mình sẽ tính omega trước em. Omega sẽ bằng là 1 trên căn LC bằng 1 trên L là 2 nhân 10 mũ trừ 3. C là 5 nhân 10 mũ trừ 6. Này mình bấm ra nó sẽ ra được là 10 mũ 4 radian trên giây. Rồi mình có y sẽ bằng y không cos omega t cộng phi. Y không của mình là 10 mA, 10 mili đổi ra ampe, 10 mA đổi ra ampe sẽ nhân cho 10 mũ trừ 3, 10 nhân 10 mũ trừ 3 là 10 mũ trừ 2. Cos của mình là 10 mũ 4, pi omega là 10 mũ 4 t. Rồi ở đây mình chọn anh phi đi bằng không đi em cho nó gọn. Đó, rồi thì họ hỏi là điện tích nè, điện tích thì mình sẽ có điện tích, mình nhớ là gì, y là bằng Q chia T. Y là bằng Q chia T, tức là bằng Q phép, đúng không? Q phép thì Q phép lấy đầu hàm này ra cái y này thì mình có Q mình sẽ bằng gì? Q mình sẽ bằng là 10 mũ trừ 2 trên 10 mũ 4 nhân cho cos của 10 mũ 4 t trừ pi chia 2. Vì sao nè? Vì khi mình lấy đầu hàm Q này á, thì cos u phép sẽ xuất hiện 10 mũ 4, 10 mũ 4 nhân vào đây thì nó hết, hiện ra lại 10 mũ 2 này. Cos lấy đầu hàm là bằng trừ sinh của này á
thì nó lại bằng sin của pi trên 2 trừ 14t. Sin trên pi trên 2 14t thì nó là bằng cos của 14t. Như vậy đây là công thức này mình làm đúng rồi. Rồi họ hỏi là tại điểm t bằng pi chia 40 mili giây thì điện tích của tụ là bao nhiêu? Thì mình thế vào đây thôi. Mình thế vào đây là chỗ này là đưa 14 lên thành 10 mũ trừ 6 nhân cho cos của 10 mũ 4. T của mình là pi chia 40 mà mili cho nên 50 10 mũ trừ 3 rồi trừ pi chia 2. Như vậy khi mình bấm cái này ra nó sẽ ra bằng 7,07 nhân 10 mũ trừ 7 coulomb là nó bằng 0,707 10 mũ trừ 6 coulomb là bằng 0,707 nhân micro coulomb. Như vậy 0,707 micro coulomb. Đó, như vậy cái bài này mình thiết lập cho được cái quy. Từ cái y thiết lập được quy và từ đó thế t vào thì ta ra được áp số. Câu số 34. Một con lắc lò xo đang dao động điều hòa theo phương ngang, móc thế năng ở vị trí cân bằng. Biết động năng cực đại của con lắc là 80 mJ. Lực kéo về cực đại tác dụng lên vật nhỏ của con lắc là 4 Newton. Khi vật qua vị trí có ly độ 3 cm thì động năng của con lắc có giá trị là bao nhiêu? Thì đối với câu đây ta thấy động năng cực đại của con lắc là 80 mJ. Động năng cực đại đây chính là bằng cơ năng luôn. Cơ năng là bằng động năng cực đại này là bằng 1/2 m là bằng 80 mJ luôn. 80 nhân cho 10 mũ trừ 3 là bằng 0,08 Joule. Rồi mà V kép của mình thì bằng 1/2 Ka bình. Đó, 1/2 Ka bình. Như vậy mình có 1/2 Ka bình là bằng, ghi vô luôn cái này đi, 80 nhân 10 mũ trừ 3. Lực kéo về của tác dụng lên vật nhỏ con lắc là 4 Newton. Về độ lớn thì F sẽ kéo về này nó sẽ bằng K nhân A là bằng 4. Thì mình lọc cái tỷ số này mình chia. Đó. Mình chia thì K nó mất đi, A nó cũng mất đi cái còn lại 1A thôi, 1/2A. Này 40 80 chia 4 được 2. Hoặc là ta lấy con số này ta chia 4 luôn là 0,02. Như vậy mình suy ra A của mình được là bằng 0,04 m là bằng 4 cm. Rồi, như vậy họ hỏi là gì? Họ hỏi khi qua vị trí có ly độ 3 cm thì động năng của con lắc có giá trị là bao nhiêu? Thì khi qua vị trí 3 cm thì V kép D của mình sẽ bằng V kép trừ V kép T. V kép mình là bằng 1/2 Ka bình. V kép T là 1/2 Kx bình bằng 1/2 Ka bình trừ x bình bằng 1/2 K của mình người ta cho bao nhiêu? Ka là bằng 4. Ka bằng 4. Thì mình suy ra nè, K của mình sẽ bằng 4 chia A. A của mình là 4 cm tức là 0,04 chia ra 100 Newton trên mét. Như vậy chỗ đây mình sẽ bằng 1/2 nhân cho 100. Chỗ đây là nếu mình để Joule được không em? Mình phải đổi đơn vị nha. Mình đổi đơn vị nè. A của mình là 4 cm là bằng 0,04 m. X của mình là 3 cm là 0,03. Thì chỗ đây mình bấm ra được sẽ ra là
0,035 joule là bằng 35 mJ. 35 mJ. Như vậy mình chọn 34 là D. Xong câu 34, ta qua câu 35. Trong thí nghiệm về giao thoa sóng của mặt phẳng của mặt chất lỏng, hai nguồn kết hợp đặt tại A và B cách nhau 13 cm, dao động cùng pha cùng tần số 20 Hz theo phương thẳng đứng, phát ra hai sóng lan truyền trên mặt chất lỏng với tốc độ 50 cm/giây. Ở mặt chất lỏng, M và N là hai điểm sao cho ABMN là hình thang cân, có đáy MN dài 8 cm và đường cao dài 8 cm. Số điểm cực đại giao thoa trên đoạn thẳng AN là, thì mình vẽ cái hình ra em, mình vẽ cái hình ra, mình vẽ cái hình là ABMN này là hình thang cân. Đây A, B, M, N là hình thang cân, có đường cao là 8. Đâu rồi, AB thì là 13 cm, 13. MN thì 8 cm, 8. Có chiều cao là 8 cm, chiều cao đây là 8. Thì cái đoạn đây là bao nhiêu các em? Đoạn đây nè, đoạn đây sẽ là căn của 13 bình cộng 8 bình, đúng không? Là bằng căn 697/2. Cái đoạn đây là bạn lấy 13 trừ 8 rồi chia 2. 13 trừ 8 chia 2 là ra 2,5. Thì cái đoạn đây sẽ bằng căn của 8 bình cộng 2,5 bình. Nó sẽ bằng là căn 281 chia 2. Rồi. Bây giờ mình tính được lambda. Mình tính lambda nè. Lambda là bằng V nhân T là bằng V chia F. V của mình là 50. V mình là 50 cm. Chia cho F là 20. F là 20 nè, V 50 chia cho 20 là bằng 2,5 cm. Rồi bây giờ tôi tính K của A. K của A nha. Cái bậc của A, K của A sẽ bằng K của một cái điểm nào đó là bằng từ cái điểm đó trừ qua cái điểm, ví dụ K của N là bằng NA trừ NB. Đó. K của A chính là bằng AA trừ đi AB chia cho lambda. AA là bằng 0 trừ BA là 13. Như vậy cho nên là trừ 13 chia lambda. Mà lambda của mình là bao nhiêu? Lambda của mình người ta cho chưa? Lambda mình mới vừa tính đây. Mình tính là 2,5 chia cho 2,5. Như vậy đây nó sẽ ra là trừ 5,2. Ra trừ 5,2. KN sẽ bằng NA trừ NB chia cho lambda. NA của mình là mình tới mới tính đây là căn của 281. Căn của 281 trên 2 trừ cho NB là bằng căn của 697 chia cho 2. Lambda của mình là 2,5. Như vậy mình tính ra là nó ra trừ 1,92. Ra trừ 1,92. Như vậy K của mình
nó sẽ đi từ lớn hơn trừ 5,2 nhỏ hơn trừ 1,92, có nghĩa là k nó đi từ trừ 5 trừ 4 trừ 3 trừ 2. Như vậy là có 4 điểm cực đại. Họ hỏi là số điểm cực đại giao thoa trên đoạn thẳng AN, như vậy là 4. Như vậy 35 của mình là 35A. Qua câu 36. Chất phóng xạ X có chu kỳ bán rã T phân rã biến đổi thành hạt nhân con Y bền. Ban đầu T bằng 0 có một mẫu chất X nguyên chất. Tại thời điểm T1, tỷ số giữa số hạt nhân Y sinh ra và số hạt nhân Y còn lại là 0,25. Tại thời điểm T2 bằng T1 cộng 211,8 giây, tỷ số giữa hạt nhân Y sinh ra và số hạt nhân X còn lại là 9. Giá trị T gần nhất với giá trị nào sau đây? Thì đối với cái bảng này, cái bài này mình có thể lập cái bảng em. Mình lập một cái bảng nha. Mình lập một cái bảng, đây là T1 nè. Chỗ này là N0 là N ban đầu của nó. Rồi, cái chỗ này là còn lại nè. Tức là sau khi nó phân rã nó còn lại là N. Còn cái chỗ bên đây là gì? Là bị phân rã. Bị phân rã nha, bị phân rã. Bị phân rã là delta N. Rồi. Mình thấy nè. Tỷ số giữa số hạt X sinh ra và số hạt nhân X còn lại là 0,25. Sinh ra nè, còn lại là 0,25, tức là 1/4. Đúng không? 1/4. Mà đây người ta cho bao nhiêu? Thì có nghĩa là ở đây là 10 nè. Thì đây còn lại là 8 nè. Bị phân rã là 2 nè. Đó là lúc T1 á. Rồi lúc T2 là bằng T1 cộng 211,8. Thì tỷ số giữa hạt Y sinh ra và số hạt nhân X còn lại là 9. Là 9 có nghĩa là 91. Đúng không? Như vậy bên đây là 9. Bên đây là 1. Bên đây cũng là 10. Đó. Thì theo cái bài toán này thì mình áp dụng, thường là mình áp dụng cái công thức này. N sẽ bằng N0 mũ trừ T trên T lớn. T là thời gian, T lớn là chu kỳ. Thì T mình N là N mình có rồi nè, thế N vô đây, thế N0 vào đây thì nó sẽ còn lại T và T nhỏ và T lớn. Từ dưới đây mình cũng có một phương trình nữa, rồi mình giải mình tìm ra T lớn. Nhưng mà đối với bài toán này thì mình không cần tính em. Mình tính đơn giản thôi. Tức là khi mà nó còn lại 8 gram nè em. Từ đây nè xuống đây nè là nó phải cộng thêm là 211,8 giây. Đúng không? Mà đây á, từ 8 này nó còn lại 8 mà xuống 1 có nghĩa là 8 chia 2, một chu kỳ nữa là chia 2 được 4. Rồi 4 chia 2 nữa là chu kỳ nữa là 2. Rồi 2 chia 2 được 1. Như 8 xuống đây là ra 3 chu kỳ. Mình có 3 chu kỳ. Như vậy mình tính đây luôn là 3 chu kỳ của mình là bằng cái số giây này nè, là bằng 211,8. Như vậy mình suy ra được cái T của mình sẽ bằng 211,8 chia 3 là nó ra bằng 70,6 giây. Thì họ nói giá trị gần nhất thì mình chọn câu A là 70. Như vậy câu 36 là A. Ta sang câu số 37. Trên hình bên mô tả một hệ gồm 2 con lắc lò xo nằm ngang đồng trục cùng được gắn vào giá G. Các lò xo nhẹ K1 và K2 có độ cứng lần lượt là 32 Nm trên mét và 12 Nm trên mét.
Các vật nhỏ M1 và M2 có khối lượng lần lượt là 512g và 192g. Đưa hai vật đến các vị trí sao cho cả hai lò xo cùng giãn 15cm rồi thả nhẹ M1 để M1 dao động điều hòa. Sau khi thả M1 một khoảng thời gian delta T thì thả nhẹ M2 để M2 dao động điều hòa. Biết rằng G được gắn với sàn, G không bị trượt trên sàn. Khi hợp lực của các lực đàn hồi của hai lò xo tác dụng vào G có độ lớn lần lượt không vượt quá 4,2 N, lấy pi bình phương bằng 10. Giá trị lớn nhất của delta T để G không bao giờ trượt trên sàn là, thì đối với cái bài đây cũng hơi phức tạp đó các em. Bài đây ta đi tính omega 1, omega 2 các em. Omega 1, omega 2. Omega 1 sẽ bằng căn của K1 đến KLM đúng không? KM1 rồi bằng căn của K1 của mình là 32 nè. M1 của mình là 0,512. 32 chia cho 0,512. Như vậy nó sẽ bằng là 7,9. Cái này nó gần bằng là 5 pi chia 2 radian trên giây. Rồi omega 2 của mình bằng căn của K2 trên M2 bằng căn của 12 chia cho 0,192. Thì cái này nó cũng ra 7,9 em. Nó cũng gần bằng 5 pi chia 2 luôn. Radian trên giây luôn. Rồi mình có cái FG sẽ bằng F là bằng KX đúng không các em? Như vậy FG của mình sẽ bằng, vì nó độ lớn nên mình phải làm đây là KX1 trừ KX2 sẽ bằng K của mình K1 K1x1 em K2x2 bằng K1 là 32 x1 bởi vì mình kéo ra là 15cm nè, 15cm cho nên mình có là 15, mình đổi ra là nó đổi ra mét sẽ ra 0,15. Cos omega mình mới vừa tính là 5 pi chia 2t. Hai cái x1 x2 này nó trên nhau là delta phi, thì đây có thể mình cộng delta phi, rồi tí bên kia thì mình khỏi, rồi bên này là trừ cho 12 đúng không? 12 nè nhân cho biên độ của nó cũng là 0,15 luôn, vì thả ra 15cm nè, nhân cho 0,15 rồi nhân cho cos cũng là 5 pi chia t, 5 pi chia 2t. Vì hai cái anh x1 x2 là nhau delta phi cho nên chỗ này mình không cần delta phi nữa, mình đóng lại. Rồi thì mình có cái công thức là FG bình nè sẽ bằng F1 mát bình cộng F2 mát bình trừ 2 F1 mát đó, rồi F2 mát rồi nhân cho cos delta phi. Mà cái này là lực, cái này là không vượt quá 4,2 thì chỗ này bình phương cho nên nó không vượt quá 4,2 bình phương. Bây giờ mình tính, mình chuyển cái này qua bên này là nó mang dấu dương, mình chuyển cái này qua trừ thì cái phần bên này sẽ lớn hơn cái này, thấy chưa? Thì làm nhanh luôn. Đây chuyển qua đây nè là cái phần bên đây nè sẽ lớn hơn, chuyển này qua như vậy mình sẽ có cos delta phi nè, chuyển qua đây rồi như vậy nó mang cái dấu lớn hơn. Đây lớn nhỏ hoặc bằng em, lớn hơn hoặc bằng ghi cho gọn này F1 bình nè cộng F2 bình nè, rồi chuyển này qua là trừ 4,2 bình nè chia cho 2 F1 F2 nè. F1 mà mát á là nó bằng cái biên độ này các em nè, bằng cái biên độ này nha. Cái biên độ này là mình nhân ra 32 nhân 0,15 là nó là 4,8.
4,8 bình. Cái chỗ đây mình nhân ra nó sẽ ra được là 1,8 bình, 1,8 bình rồi trừ 4,2 bình, chia cho 2 nhân cho 4,8 nhân cho 1,8, thì đây nó sẽ lớn hơn bằng 0,5, bằng 0,5. Cốt delta phi mà lớn hơn bằng 0,5, 0,5 là cốt của pi chia 6 pi chia 3, đúng không? Giá trị lớn nhất của delta t để g không bị trượt trên sàn là bao nhiêu? Thì cái cốt phi này các em, cốt phi này mình có omega là bằng delta phi chia delta t. Như vậy mình suy ra delta phi là bằng omega delta t. Như vậy mình chuyển cái này qua là cos omega delta phi delta t sẽ lớn hơn bằng, đây là 0,5 là cos của pi chia 3. Mình sẽ tương đương với lại omega mình là 5 pi chia 2 nhân cho delta t lớn hơn bằng pi chia 3. Pi với pi này mình bỏ đi. Như vậy delta t của mình sẽ lớn bằng số 2 đưa lên trên, dưới 5 đưa xuống dưới, cho nên là bằng 2/15. Như vậy đáp số của mình là giá trị lớn nhất của delta t, giá trị lớn nhất của delta t là 2/15 giây nghe các em. Hai phần 15 giây của A 37A. Như vậy câu 37 là mình chọn 37A. Nó sang qua câu số 38. Sang câu 38 các em. Đặt điện áp xe chiều có giá trị hiệu dụng 120V và tần số không đổi vào hai đầu động mạch AB. Như vậy động mạch AB này là 120V đó em. Cuộn dây có độ tự cảm L và điện trở R, là trong đây có cả độ tự cảm và điện trở trong đây. Tụ điện có điện dung C thay đổi được như hình bên. Khi C bằng C0 hoặc C bằng 3C0 thì độ lớn chênh lệch giữa điện áp hai đầu động mạch AB và điện áp hai đầu động mạch MB là lớn nhất và bằng delta phi, với tan delta phi là bằng 0,75. Khi C bằng 1,5 C0 thì điện áp hiệu dụng giữa hai đầu R có giá trị gần nhất với giá trị nào sau đây? Thì khi ta đọc mấy cái số liệu này ta phải để ý nữa nè. Đây là có một cái điện trở R, đây là mạch gồm RL. RL thì nó khác với RL, thì nó phải, cái mạch nó phải như thế này. RL thì viết cái L đây, R đây, viết cái L đây. Thì như vậy nguyên từ khúc M tới đây thôi, M tới N đấy thôi, là cái giảng đồ nó đi như thế này. Rồi khi tới C bằng C0 thì mình sẽ có ZC này bằng ZC0. Khi C bằng 3C0 thì cái ZC này nó là bằng 1/3 ZC0. Bởi vì cái ZC của mình là bằng 1 trên omega C, nó tỷ lệ nghịch. Cho nên nó bằng 1/3. Đến đây thì nó lại bằng là 1 chia cho 1,5, tức là bằng 2/3 ZC0. Rồi như vậy đây thầy có vẽ sơ đây rồi, mình làm để cho nhanh em. Đây. AM là một điện trở R, cho nên mình vẽ thẳng cái đường vector nó đi, đường dẫn đồ nó đi như thế này. Đây R đây là AM đây. MB, MN, chỗ này có chữ N cho mà đây nó mất rồi. Có chữ N đây, MN là gồm có L rồi, cho nên cái dạng đồ đi xéo qua đây. Đây có một cái C, tụ điện C thì nó đi xuống. Thay vì nó đi chỗ này thì mình lại đưa lên đây cho nó dễ nè. Như vậy
Từ A đến B thì mình vẽ từ A cho đến B đây, AM đây. Nếu Z thì đây là Z AM, nếu U thì đây là UAM, thì nó cũng giống nhau thôi. Cái giảng đồ giống nhau nhưng mà nếu số liệu thì nó khác nhau, khi mình tính thì nó khác nhau nha. AM nè, rồi MN nè, rồi NB nè, như vậy mình cộng lại là ra AB. Mà khi đây á, mình phải biết cái đây coi nè, mình làm đây đã. C1 bằng C0. Đây C1 bằng C0 thì mình sẽ có tỷ lệ này ZC1 chia cho ZC2 chia ZC3. Đây là 11 là 1. Còn đây là Z, khi chuyển qua Z thì nó tỷ lệ nghịch với số 3 này là 1/3. Và đây 1 chia 1/5 là nó ra 2/3. 1 chính là 3/3. Tỷ lệ với 1/3, tỷ lệ 2/3, bỏ 3 đây thì tỷ lệ 3/1/2. 3/1/2 có nghĩa là gì? Là Z1 3 phần thì Z2 sẽ 1 phần và ZC3 là 2 phần. Như vậy thầy biểu diễn trong đây này là ZC1 là 3 phần này, 1 2 3 nè. ZC2 đây là chỉ có 1 phần là đây thôi. ZC3 là 2 phần là từ đây cho đến đây. Đó, rồi. Thì người ta nói gì? Khi C bằng 1,5 C0, tức là khi đây là ZC2 này nó bằng 2 lần ZC0. Mà khi mà ZC2 này nó bằng 2 lần ZC0 là đi từ đây xuống đây. Đi từ đây xuống đây mà ZL của mình là từ đây đến đây. Như vậy ZL, đây là ZLR nha, còn ZL là đi đứng ở đây. Thì ZL cộng với Z cộng vector ZC2 này á thì nó lại bằng 0. Nó bằng 0 thì nó sẽ xảy ra hiện tượng cộng hưởng. Khi đó hiện tượng cộng hưởng á thì Y của mình chỉ bằng U chia R thôi. Đây, Y của mình là bằng U. Y của mình nó là bằng U chia R. Đây nè. Mà R của mình đó thì nó có hai cái R ở đây và R nhỏ trong cuộn dây nữa. Nhờ R nhỏ trong cuộn dây này nữa. Cho nên là Y của mình là bằng U chia R nè. U chia R. Nhưng mà đây người ta hỏi gì? Người ta nói là điện áp giữa hai đầu R mà. Thì khi có Y rồi mình lại nhân cho R nữa thì ra được UR đây. UR lại bằng U này chia R nhỏ cộng R cộng R nhỏ là ra Y này. Y nhân R lớn lại là UR lại. Đó. Nhưng mà người ta cho cái tan này nè, cái delta phi này bằng 0,75 thì có nghĩa là tan phi này nó bằng 3/4. 3/4 em. Thì đây có một điều rất là hay là 3/4 là cái R chia R lớn cộng R nhỏ nè là bằng 3/4. 3/4 thì mình sẽ chia ra được đây. Mình sẽ chia ra được UR sẽ bằng U nè. Chỗ này là 3/4 nên mình nhân 3/4. U của mình là 120V. Nhân cho 3/4. 120 chia 4 được 3, 3 nhân 3 được 9. 90V. Như vậy đối với câu này á, là đáp số của mình là 90V. Nhưng mà họ nói giá trị gần nhất thì mình lấy 87V này là câu 38D. 38D. Rồi sang câu 39. Trong thí nghiệm giao thoa ở mặt chất lỏng, hai nguồn kết hợp đặt tại A và B dao động cùng pha theo phương thẳng đứng. Trên đoạn thẳng AB quan sát thấy số điểm cực tiểu giao thoa nhiều hơn số điểm cực đại giao thoa. Ở mặt chất lỏng, trên đường tròn đường kính AB, điểm cực đại giao thoa gần A nhất cách A một đoạn 0,9 cm. Điểm cực đại giao thoa xa A nhất cách A một đoạn 7,9 cm. Trên đoạn thẳng AB có thể tối thiểu bao nhiêu điểm cực đại giao thoa? Thì mình thấy đường tròn đường kính AB nè. Đường tròn đường kính AB. Rồi ta thấy trên đoạn thẳng AB quan sát thấy số điểm cực tiểu giao thoa nhiều hơn số điểm cực đại giao thoa. Ở mặt chất lỏng trên đường tròn đường kính AB, điểm cực đại giao thoa gần A nhất cách A một đoạn là 0,9 cm. Như vậy nằm chỗ này. M đây. Ở đây đến đây là 0,9 cm. Điểm cực đại giao thoa xa A nhất cách A một đoạn là
7,9 cm. Thì vì nó có cái sóng cái đường giao thoa đây các em, đường giao thoa nè, bên đây nên sẽ đối xứng qua bên đây. Thấy chưa? Đó, cái vân sáng mình nó đi như vậy, rồi có những cái vân sáng tiếp rồi vân tối xen giữa. Thì đây mình sẽ có, người ta nói gì, điểm cực đại giao thoa xa A nhất, cách A một đoạn là 7,9 cm. Thì đây cái điểm đây, điểm M phách đây, từ đây qua đây là 7,9 cm. Thì nó cũng bằng cái địa từ đây qua đây, cái bài toán là mấu chốt chỗ đây thôi, là 7,9. Thì từ đây mình có thể tính AB được không các em? Mình tính AB thì dùng định lý Pythagore, bởi vì đây đường tròn đường kính AB thì nó vuông góc đây rồi. AB sẽ bằng căn của 0,9 bình cộng cho 7,9 bình. Rồi. Và MB trừ đi MA là nó bằng K lambda. Bởi vì đây là bóng sáng mà. MB là 7,9 trừ đi 0,9 bằng K lambda. K lambda 7,9 trừ 0,9 là 7 bằng K lambda. Như vậy mình suy ra lambda của mình sẽ bằng chia K qua là 7 trên K. Rồi KB của mình sẽ bằng AB chia cho lambda. Mà AB thì mới vừa tính đây là bằng căn 0,9 bình cộng 7,9 bình. Lambda thì 7 chia cho K. Lambda thì bằng 7 chia K. Thì mà có một cái ý nữa các em. Có cái ý là gì? Số điểm cực tiểu giao thoa nhiều hơn. Số điểm cực tiểu giao thoa nhiều hơn số điểm cực đại. Nhớ nè. Số điểm cực tiểu giao thoa nhiều hơn số điểm cực đại. Có nghĩa là K nó phải lớn hơn 4. Ví dụ như nó bằng 3 đi, 3 nó phải là, ví dụ như là nó 3 mà nó phải 3,6. Thì nó để nó có một cái điểm cực tiểu nữa, nó qua số 5 nó bằng 5, bằng 0,5 hoặc qua số 0,5 nó được một điểm cực tiểu nữa. Chứ mà nếu nó bằng 3, 4, 5 thì nó không được, mà nó phải là 3,5 hoặc là 3,6 gì đó. Nó phải vượt qua một nửa đó, vượt qua khoảng 0,5 nữa. Đó. Cho nên đối với chỗ đây thì ta thể bấm mốt 7 em. Ta bấm mốt 7, ta cho nó chạy từ 1 cho đến 10 đi. Thì nó sẽ ra được một con số là 4567. Ra được một con số là 4567. Nhưng mà đây người ta biểu là tìm con số nhỏ nhất mà. Cho nên mình tìm ra được con số K mình là bằng 4. K mình bằng 4 có nghĩa là cái số điểm cực đại của mình là nó đi từ trừ 4, trừ 3, trừ 2, trừ 1, 0, 1, 2, 3, 4. Như vậy nó có 9 điểm nữa em. Mình chọn câu 39D này. Hoặc là làm cho nhanh, nếu cái số lớn quá thì mình lấy 4, mình trừ cho trừ 4 mình cộng 1 cũng được, và nó nhanh hơn. 4 trừ cho trừ 4 là thành ra 8, 8 cộng 1 là 9. Như vậy câu 39 thì mình chọn D. Rồi còn câu số 40. Câu 40 các em. Trong thí nghiệm dân về giao thoa ánh sáng, chiếu sáng hai khe đồng thời bằng hai bức xạ đơn sắc, có bước sóng 720 nanomet và lambda lớn hơn 380 nanomet, nhỏ hơn 760 nanomet. Trên màn quan sát, O là vị trí của băng sáng trung tâm. Nếu lambda bằng lambda 1 thì điểm M trên màn là vị trí trùng nhau gần O nhất của hai băng sáng. Trong khoảng OM, không kể O và M, có 5 vân sáng của bức xạ có bước sóng 720 nanomet.
Nếu lambda bằng lambda 2, lambda 2 khác lambda 1 thì M vẫn là vị trí trùng nhau gần O nhất của hai vân sáng. Nếu chiếu sáng hai khe đồng thời chỉ bằng hai bức xạ có bước sóng lambda 1 và lambda 2 thì trong khoảng OM không kể O và M có tổng số vân sáng là bao nhiêu? Thì cái bài này mình đọc lên là mình nghe nó rất là dài. Thì cái đây cái câu đây em phải làm nhiều em mới hiểu ra được cái đề. Có nghĩa là hai cái bước sóng này nó khác nhau. Thì ví dụ như cái bước đầu tiên nó trùng nhau thì do cái bước nó khác nhau mà cho nên cái khoảng cách giữa các vân sáng nó sẽ khác nhau. Nhưng mà ví dụ cái sóng này là 10 nó đi được 5 bước sóng thì cái sóng kia nó đi tới được 6 bước sóng thì nó lại trùng nhau lại. Giống như là có một cái bài toán như vậy đó, nó sẽ gặp nhau ở thời điểm nào đó rồi là đi nó lại cách ra rồi tới một thời điểm nào đó nó lại gặp lại. Tức là ngay chỗ mà bộ số chung á, bộ số chung của hai cái bước sóng đó thì nó sẽ gặp nhau. Đó, cái ý nó như vậy. Thì đây người ta cho nè, người ta cho gì đây, trong khoảng OM này không kể O nè và M có 5 vân sáng. Đây O là vân sáng này, trung tâm vân sáng, trung tâm tới M cũng là vân sáng nè, giữa O và M là có 1 2 3 4 5 vân sáng. Như vậy thì nó sẽ có từ đây đến đây gọi ta khoảng Y, một khoảng, hai khoảng, ba khoảng, bốn khoảng, năm khoảng, 6 khoảng. Như vậy ta có khoảng Y này là 6 khoảng. Thì vì lambda là bằng Y là bằng lambda D chia cho A, Y là bằng lambda D chia A, cho nên Y nó cũng tỷ lệ thuận với lambda. Cho nên mình có công thức này là 6 khoảng này thì cái bước sóng đầu mình gọi là lambda 0, cái bước sóng thứ hai mình gọi là lambda. Thì qua 6 khoảng lambda 0 này, 6 khoảng nè, thì n khoảng lambda này nó sẽ gặp nhau. Nó gặp nhau thì mình cho là 6 lambda 0 bằng n lambda. Và lambda của mình thì lớn hơn 380 và nhỏ hơn 760. Đây người ta cho đây, lớn hơn 380, nhỏ hơn 760. Đó. Thì từ đây mình suy ra được lambda sẽ bằng 6 lambda 0 chia n, 6 lambda 0 chia n, lớn hơn 380, nhỏ hơn 760. Mình mới đảo ngược lên. Đảo ngược lên thì cái dấu này nó đảo lại nha anh. Tới đây mình chưa đảo, mình mới thế là lambda 0 là lambda 0 của mình là 720. 720 này. Mình thế lambda 0 bằng 720 chia cho n ở đây. Tới đây mình mới lật ngược lên. 6 nhân 720 là bằng 4320. Mình lật ngược lên thì n trên cho 4320. Đây lật ngược lên là 1/380. Đây lật ngược lên là 1/760. Và đồng thời cái dấu này là nó đảo lại, dấu nhỏ thành dấu lớn. Đó. Đảo lại. Rồi tới đây mình nhân chéo lên. Mình nhân chéo lên thì nó ra được n sẽ lớn hơn 11,36 và nhỏ hơn 5,68. Thì n mà lớn hơn 5,68 thì nó sẽ đi từ 6, 7, 8, 9, 10, 11 nè. Nhưng mà nếu nó 6 thì nó là trùng cái chỗ đây rồi. Cho nên mình chọn là 7, 8, 9, 10, 11. Và bậc của vân sáng trùng nhau. Bậc của vân sáng trùng nhau là thỏa n chia cho 6 là phân số tối giản. Nếu mình chọn 8/6 thì nó thành ra 4/3 là đâu tối giản, 9/6 thì nó là 3/2, 10/6 thì lại ra 5/3, nó không được. Cho nên 7/6 là tối giản luôn nè, 11/6 là tối giản nè. Như vậy có 7 vân và 11 vân. Thì 7 vân này á, thì ta chỉ tính từ 1 đến 6 thôi. Bởi vì tới cái vân thứ 7 thì nó trùng với M rồi, cho nên chỗ này là 6 nè. Rồi từ vân thứ 1 cho đến 10 tới 11 thì mình chỉ chọn 10 thôi. Như vậy 6 với 10 là 16. 16 thì mình chọn câu C, 40 câu C. Như vậy cái đề thi lý này á, thì trong khoảng 30 câu đầu á, thì cũng tương đối dễ, nhưng mà 10 câu cuối này là cũng hơi khó đó các em, cũng rất khó đó. Nếu các em mà thi vào đại học, mà thi vào các trường như Bách Khoa hay là các trường tốt đầu thì cũng phải thi cho rất là cao thì mới đậu điểm á. Thì mấy cái bài sau này cũng rất là khó. Về bài điện các em nên làm theo cái hình học á, thì các em làm ok hơn. Chứ mà còn mình làm theo công thức của lý thuyết là thầy nói rất là đau đầu.
làm nó chua lắm đấy. Thôi cái đề của mình tới đây đã kết thúc rồi các em. Các em nhớ bấm like, share, subscribe kênh cho thầy nhé, và thầy sẽ hẹn các em giải những cái đề sau nữa. Xin chào tạm biệt các em.